Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cái công nghệ từ thời ngày xưa. Đó là cái máy fax, chỉ là một cái máy giấy nhiệt thôi. Thôi, quay lại vấn đề chính. Hôm nay mình vẫn còn giữ mấy thì lôi ra được mấy cái máy fax cũ. Bây giờ chẳng dùng đến cái gì cả. Giã nó ra. Lấy được cái gì thì lấy nha. Chắc mình sẽ lấy cái bo nguồn. Những cái đời máy này là nó là made in Japan nhá. Chất công suất thì nó cũng nhỏ nhỏ thôi, tầm nguồn ra tầm đâu 5A đổ lại. Vứt cái main này cũng bỏ. Đây, còn nhân vật chính của chúng ta đây. Một cái bo nguồn nhá. Ra 2 nguồn. Cái này trước mình cũng đã từng dùng một cái này. Cái máy lọc nước của nhà mình ấy, nó bị hỏng. Hỏng cái adapter. Cũng là của cái máy lọc nước cũng của thương hiệu nổi tiếng đấy. Nhưng mà cái adapter bỏ ra thì quá lớn. Có mỗi cái pin áp, con tụ, vài con diode nắn đó, thế thôi. Còn cái nguồn như thế này, nguồn sung khỏe. Lại quay lại cái máy lọc nước. Con tụ nó yếu, thế là mà điện của nó thì nó chập chờn lắm. Con tụ nó yếu, thế là cái máy lọc nước ấy, nó cứ chạy hoài, không ngắt. Cuối cùng tìm ra hóa ra là cái adapter. Thế là mình mới dùng cái này, mình chạy cho cái bơm. Cái bơm của lọc nước nó dùng nguồn 24 mà. Con này thì chất. Mua một cái hộp nhựa chế cháo cho nó bọc, cho nó kín, không bị ảnh hưởng bởi nước. Chạy xả. Nguồn Mitsui. Đó thôi, còn lặt vặt vài cái sợi dây máy này thì bỏ. Rồi, đây là những nhân vật chính của ngày hôm nay. Hôm nay mình giã 3 cái máy. Được 3 cái bo. Để dùng cho việc chế cháo cho gia đình ở sau này. Cần gì thì dùng. Nó có 2 nguồn 24V và 5V. Công suất khoảng 5A. Chỉ cần mua mấy cái hộp nhựa thôi. Kích thước vừa, nhét nó vào. Tốt nhất là mua cái loại chống nước được đấy. Có nắp, có gioăng ấy. Thế là chế được cái nguồn đẹp. Bây giờ những cái nguồn của tàu, adapter nọ kia của tàu không lại được. Nguồn sung khỏe lắm, chất. Thôi, video của mình đã dài rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã chú ý theo dõi. Và xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Xin chào các bạn, bye bye.